chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của KS Farmer TV. Thì hôm nay farm tụi mình sẽ làm công việc là cuốn ngọn với lại bẻ lá, bẻ chồi. Thì đây là công việc hàng ngày của bọn mình. Thì nhân tiện là mình cũng sẽ chia sẻ cách cũng như là cái kỹ thuật cuốn ngọn với lại bẻ lá, bẻ chồi. Thì cái việc bẻ chồi, bẻ lá là mục đích là để cho vườn cây nó thông thoáng nha, hạn chế được cái sâu bệnh cũng như là cái nấm bệnh gây hại cho cây cà chua. Thì cái việc cuốn ngọn thì mục đích là để cho ngọn nó leo lên và xếp hạ giàn. Mục đích là để khi mình xịt thuốc thì thuốc có thể tiếp xúc được với phần ngọn ở trên cây cà chua. Tại vì cái sâu và cái nhện đỏ là cái hai loại sâu bệnh tấn công chủ yếu ở cây cà chua, và chúng chỉ hoạt động ở phần trên ngọn, cho nên mình phải hạ giàn xuống để khi xịt thuốc thì thuốc có thể tiếp xúc được. Và mục đích thứ hai là giúp cho cái việc chăm sóc sau này nó được tiện hơn đó, và việc cắt cà chua nó cũng được dễ dàng hơn. Mời mọi người cùng theo dõi video của mình nhé. Đây là farm tụi mình đang tiến hành cuốn ngọn với lại bẻ chồi, bẻ lá. Thì mình cũng sẽ làm clip này để chia sẻ với tất cả mọi người cùng tham khảo nhé. Kỹ thuật cuốn ngọn như sau thôi. Khi ngọn cà chua đã cao được khoảng 30 phân thì chúng ta tiến hành cuốn ngọn. Đừng để cái ngọn cà chua nó cao quá, vì lúc đó cuốn ngọn rất là khó và ngọn cà chua cũng dễ bị gãy. Này là vừa cuốn ngọn vừa tầm rồi. Cuốn nhẹ nhàng nha, tránh để bị rụng hoa nha. Đó, rất là đơn giản. Lưu ý là ta tiến hành cuốn ngọn trước khi bẻ chồi nha. Phòng khi ngọn nó bị gãy thì ta có chồi thay thế, và phải luôn luôn đeo găng tay khi chăm sóc cây cà chua nha. Sau khi cuốn ngọn xong thì chúng ta tiến hành hạ giàn nha. Đó, tiến hành hạ giàn. Chiều giờ chắc ra 2 lít nước rồi Lâm ơi. Ra mồ hôi hết 2 lít nước rồi. Chù chòa ơi, nóng. Hồi trước khi xuyên sâu thêm mây râu. Không biết sau này nó làm không. Trời nóng quá mọi người ạ. Một buổi chiều này tụi mình phải uống phải 2 lít nước. Buổi tối thì mình uống rất nhiều cái đi đái nó sẽ được. Vì cái nhà greenhouse này là nhà màng, nhà bằng plastic nên là nó rất là bính, nhiệt độ có thể tăng rất là cao so với nhiệt độ bên ngoài môi trường. Hôm mới qua thì có người bị sốc nhiệt đấy mọi người ạ, ghê lắm, không quen là bị sốc nhiệt. Giờ thì tụi mình quen rồi, giờ là không là vấn đề gì cả. Không quay nữa, gươm đi, ui, bom đạn, mọi người ghê đó mọi người ạ. Đang làm tiếng bom đạn Israel bình thường, như kiểu rocket mới rớt xuống ấy. Hiện tại tụi mình đã cuốn ngọn và hạ giàn xong nha. Giờ tụi mình sẽ tiến hành bẻ chồi, bẻ lá, giúp cho vườn cây nó được thông thoáng,
hạn chế được cái sâu bệnh, như là giúp cho trái nó nhận được nhiều ánh sáng để trái nó chín nhanh hơn. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành bẻ lá nha. Hiện tại thì những chùm cà chua ở phía dưới đã bắt đầu chín đỏ và đã đến thời kỳ thu hoạch. Bây giờ tụi mình sẽ bẻ lá trước. Cách bẻ đơn giản thôi. Bẻ lá, bẻ chồi, tránh để chùm trái nó bị rụng nha. Thì những chùm xanh bên trên này sẽ là những chùm cà chua chuẩn bị cho đợt thu hoạch sắp tới khi chúng được chín đỏ. Lưu ý là khi tiến hành bẻ lá, bẻ chồi á, thì chúng ta phải để sao cho khoảng từ cái đoạn có lá đến ngọn là chiều cao khoảng 1,5 mét nha, để cây cà chua nó còn có lá để quang hợp. Đó, khoảng 1,5 mét nha, lưu ý. Còn đây là bạn Sơn Smoke của mình, một cỗ máy bẻ lá siêu nhanh, best bẻ lá. Nhìn anh ấy bẻ lá rất là chuyên nghiệp, rất là thuần thục. Kinh nghiệm 6 tháng làm đấy mọi người ạ. Hiện tại thì tụi mình đã tiến hành bẻ lá xong xuôi hết rồi nha. Đấy, các bạn nhìn đấy. Nhìn vườn cà chua nó thông thoáng chưa? Nhìn nó đá mắt chưa? Xin chào mọi người, thì mình vừa chia sẻ với tất cả mọi người cái khâu chăm sóc là cuốn ngọn, bẻ lá, bẻ chồi cà chua nha. Thì trong quá trình trồng cà chua thì khâu chăm sóc không có gì nhiều, chủ yếu là cái khâu hai cái khâu đó thôi. Ngoài ra thì còn có dọn farm, còn cái khâu bón phân với lại xịt thuốc, bón phân gì, xịt thuốc gì thì tất cả những cái đó đều là do boss của mình làm nha mọi người. Thì ở Việt Nam thì mình không được làm. Phân thì boss trực tiếp pha vào cái hệ thống tưới nhỏ giọt, còn thuốc thì boss trực tiếp pha vào cái máy xịt thuốc, và xịt thuốc thì mấy anh Thái đi xịt, chứ Việt Nam thì mình không được làm. Cái đó như kiểu là cái bí mật kinh doanh của họ ấy. Đấy. Với lại mình hỏi thì cũng không tiện, tại vì boss của mình cũng không giỏi tiếng Anh và mình cũng không giỏi tiếng Anh, và những cái loại phân bón với lại thuốc thì toàn là tiếng Hebrew, mình không hiểu, cho nên là mình sẽ chia sẻ những cái gì mà mình biết và những cái gì mà mình được học đó, và mình trực tiếp làm. Đấy, tiếp theo cái video của mình thì sẽ chia sẻ những cái khâu khác trong quá trình trồng cà chua, như là khâu làm đất này, khâu xử lý đất, rồi khâu gieo giống như thế nào. Thì farm của mình làm đến khâu nào thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người cái khâu đó. Còn đợt trước thì mình có nói là cái video tập tiếp theo của mình sẽ là chia sẻ cái mô hình trồng rau. Tuy nhiên là farm của mình đang vào mùa thì mình chưa có thời gian đi thăm farm của bạn mình, cho nên là mình sẽ để cái video đó trong các tập tiếp theo của mình. Đó. Thì rất mong các bạn có thể đăng ký kênh của mình cũng như là chia sẻ cái video của mình nha. Còn các bạn có gì thắc mắc thì các bạn có thể bình luận và comment dưới phần bình luận trong video nha. Xin chào mọi người, hẹn mọi người trong các video tiếp theo của mình nha.